Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Đến hẹn lại lên, Racing Boy Tabata đã quay trở lại đường đua và thể hiện độ chất chơi trong từng pha bọc cua khi liên tục trèo lái fan hâm mộ từ bất ngờ này đến ngạc nhiên khác. Kịch bản chủ tịch Juno giả vờ hấp hối thử lòng fan và cái kết spoiler đã diễn ra. Anh em đừng mất niềm tin vào tác giả sớm nhé. Như mọi khi, hãy cùng đến với video phân tích và đánh giá chương 239 Black Clover của Anime Wiki nhé anh em. Trước khi vào chủ đề chính thì tuần này Black Clover manga sẽ không có chap. Lịch trình công việc dày đặc, sáng chở ông ngoại đi bơi, chiều đưa bà nội tập gym, tối lại phải lái xe đua tập bó cua đã khiến Tabata quyết định ngưng vẽ trong tuần này. Hãy chờ đợi những diễn biến mới nhất của Black Clover trong tuần sau. Đừng quên đăng ký để đón xem video phân tích chap mới nhất Black Clover trên Anime Wiki nhé anh em. Với tựa đề là Yggdrasil nở rộ, 239 cũng giúp nở rộ nụ cười cho fan hâm mộ. Khi như mọi lần vui chơi không quên nhiệm vụ, Tabata không bao giờ bỏ rơi đứa con cưng nhà Green Barrier. Mở đầu chương là hình ảnh Juno lơ ngơ nhìn lên bầu trời tự hỏi khi chết đi thì bàn thờ của cậu sẽ trông như thế nào. Trong nỗi tuyệt vọng chạy đua với thần chết, đôi mắt Juno ẩn chứa nỗi đau nặng nề. Cậu có lẽ vẫn chưa hiểu điều gì đang xảy ra. Cậu là ai? Đây là đâu? Mọi việc diễn ra quá nhanh. Trong vòng một ngày chỉ vài tiếng đồng hồ, mọi thứ Juno yêu quý đã bị lấy đi ngay trước mắt theo cách không thể tàn nhẫn hơn. Những giọt nước mắt của Ship thêm một lần nữa rơi. Nếu trước đây Ship khóc vì những lần giận dỗi Juno không quan tâm cô, thì giờ đây cô đang khóc vì người cô yêu thương nhất sắp liền xa cõi đời. Tình hình càng trở nên tồi tệ hơn khi đôi cánh tinh linh đã có dấu hiệu tan biến. Với bản chất là những linh hồn, tinh linh không thể chết, nhưng khi sự liên kết với chủ nhân yếu đi, chúng sẽ dần tan biến và tiếp tục ngủ vùi cho đến khi gặp được chủ nhân mới. Về hình thức, những chủ nhân của tinh linh phải đáp ứng hai điều kiện cơ bản. Đầu tiên đó là phải có tiềm năng pháp thuật mạnh mẽ, và tiếp theo là phải sở hữu ma pháp đặc trưng của từng hệ, như hỏa ma pháp của Fuegoleon, phong ma pháp của Juno, và rất có thể thủy ma pháp của Noel cũng sẽ thu hút được thủy tinh linh Undine. Bởi cho đến thời điểm này, Undine chưa lựa chọn chủ nhân khi cô bị ràng buộc với giao kèo tư tế với nữ hoàng Hearst. Với việc Lolopekka chỉ còn sống được 6 tháng vì dính phải lời nguyền của Megicula, nếu Hearst thất bại trong chiến dịch, cơ hội Noel sở hữu thủy tinh linh là rất lớn. Quay trở lại với chương 239, khung cảnh điêu tàn sau trận chiến khốc liệt với Zenon hiện ra. Zenon đi như nhà vắng chó, bắt canh thừa lại phải để cho Clover húc rồi anh em ạ. Căn cứ kim sắc nhật xuất đã bị phá hủy hoàn toàn, xác chết nằm la liệt. Space đã biến mất không chút tăm hơi cùng với William. Số phận sóng gió thêm một lần nữa chơi đùa William. Cách đây 6 tháng anh đã bật khóc khi được Julius tha thứ và bày tỏ khao khát được cống hiến tất cả cho Clover để chuộc lại lỗi lầm trong quá khứ. Thì sau cơn phê, anh tôi lại tiếp tục bị tác giả xoắn khi bi kịch thêm lần nữa từ trên trời đập vào mặt William. Trước khi bị bắt đi, William đã kịp để lại một câu thần chú trị liệu trong hạt giống cây Yggdrasil. Và từ đây màn bo cua thần tốc của Tabata chính thức bắt đầu. Mọi người nhanh chóng tỉnh lại dù trước đó chúng ta đã chắc chắn rằng họ sẽ chết. Cloud cũng tỉnh lại như vừa ra trại rồi anh đã bị đâm xuyên qua quả tim. Chúng ta đã được biết thêm một năng lực bá đạo nữa của cây thế giới. Nó là một ma pháp toàn diện trong cả tấn công lẫn phòng thủ. Vây quả thật cao tay khi nhắm vào William trước tiên, bởi sẽ cực kỳ khó chịu trên chiến trường nếu Yggdrasil tham chiến. William bị bắt cóc chắc chắn sẽ khiến 300 anh em tộc F tham chiến, đặc biệt là Patrick khi anh có mối liên hệ cực mật thiết với William. Biết đâu thánh tạo nghiệp sẽ có cách tìm ra vị trí chính xác của William thì sao anh em nhỉ? Độ chất chơi của Tabata tiếp tục được thể hiện khi Juno tỉnh lại và bật dậy nhanh như tốc độ treo cơ. Cậu đã thương thì muốn làm người thường cũng không được anh em ạ. Muốn chết yên ổn cũng không xong với ông tác giả mà. Trong video trước mình cũng đã khẳng định chắc chắn Juno không thể chết, ít nhất là ở thời điểm này, bởi Black Clover còn quá nhiều nút thắt liên quan đến Juno, mối thâm thù của cha mẹ, mối thù của đồng đội, tất cả đều liên quan đến Zenon. Nếu anh em để ý sẽ nhận thấy Tabata đang cố tình tạo ra mối liên kết cho từng bộ đôi nhân vật giữa nhóm Tam Đại Hắc Ám Space và nhóm pháp sư thế hệ mới của Clover. Dù ma pháp trị liệu của William rất mạnh mẽ nhưng nó không thể hồi sinh người chết. Một nửa phân đoàn được cứu sống nhưng hoàng hôn đoàn vẫn mất mát cực kỳ lớn khi hai nhân vật khá nổi bật trong câu chuyện là Siren và Harmon đã chính thức được Tabata rip. Cái chết của bộ đôi này thể hiện rõ ràng thông điệp không ai là không thể chết trong Black Clover. Điều này khiến mình thêm một lần nữa nhớ về tin đoán Asta sẽ chết của Julius. Tương lai mù tịt của Asta càng làm tăng thêm phần đau thương cho khung cảnh chết chóc ở Clover. Vết thương thể xác hồi phục nhưng nỗi đau trong lòng không thể được xoa dịu ngay lập tức. Juno cũng thế, thất bại trước Zenon làm tổn thương sâu sắc lòng tự trọng của cậu. Juno ý thức được sự yếu kém của bản thân trước sức mạnh hắc ám và hơn bao giờ hết, cậu khao khát được báo thù. Điều này làm chúng ta liên tưởng đến mối thâm thù sâu đậm giữa Patrick với loài người.
Chính sự mù quáng trong việc báo thù đã khiến thủ lĩnh Bạch Dạ Man Nhãn phạm vô số sai lầm, dẫn đến việc Julius mất hết ma pháp. Nếu Juno gieo căm thù và tiếp tục bước trên con đường của Party, thì kịch bản đó sẽ được lặp lại một lần nữa. Tuy nhiên với bản chất lương thiện cộng thêm với hơi thở Tabata độ, chắc chắn Juno sẽ không để điều đó xảy ra. 6 tháng time skip, Juno chỉ ở lại Clover làm nhiệm vụ. Ở thời điểm này cậu cần đến Hurst để luyện tập khả năng sử dụng mana tự nhiên, chắc chắn nó sẽ vô cùng bổ ích. Đằng sau người đàn ông thất bại là một người đàn bà xứ dại. Để chứng minh mình không xứ dại, Ship cũng cần phải làm điều gì đó để Juno mạnh mẽ hơn. Chúng ta vẫn chưa cảm nhận rõ ràng sức mạnh của Ship trong trận đánh vừa rồi. Là một tinh linh, cô cần thể hiện nhiều hơn trong vai trò hỗ trợ cho Juno. Anh em cũng thấy Undine có thể làm được những gì rồi phải không nào? Ở một diễn biến khác, mặc cho Juno ngậm ngùi hút bát canh thừa của Zenon, thì cách đó vài trăm cây số một trận chiến khốc liệt khác đang chuẩn bị diễn ra. Bộ sậu Spy gồm Dante và Vanessa đã đích thân đến Hurst để bắt sống Yami Sukehiro. Trong chuyến viếng thăm Hurst lần này, Dante đã gọi Yami là Pháp Sư Minh Vực. Đây là một từ trong tiếng Hán. Minh có nghĩa là ánh sáng, vực có nghĩa là địa phận, lãnh thổ. Nếu liên kết hai từ này với nhau, chúng ta sẽ có được nghĩa là một quốc gia ánh sáng. Điều này liên quan đến quê hương mặt trời mọc của Yami, và Dante có vẻ biết về nơi đó. Để tấn công Hurst, Spy chia thành hai hướng tiếp cận. Nhóm đầu tiên do Vanessa lãnh đạo gồm ít nhất 5 chiến binh hắc ám sẽ đối đầu với Lolopekka. Spy đã khéo léo bố trí lực lượng phù hợp khi mang theo 5 chiến binh, dùng được 40% sức mạnh hắc ám để đối đầu với nhóm 5 linh vệ. Nữ hoàng Hurst sẽ do Vanessa xử lý. Một pha gáy khét lẹt của Vanessa khi Lolopekka là một pháp sư vô cùng mạnh. Trước đây Mimosa từng nói rằng một mình nữ hoàng này có thể hạ được tất cả ma pháp kỵ sĩ Clover. Một trận chiến giữa một pháp sư có thể hạ cả một đất nước. Với kẻ có thể sử dụng ít nhất 80% sức mạnh hắc ám, chắc chắn sẽ rất hấp dẫn anh em ạ. Sau khi bố trí Vanessa đối phó với Hurst, Dante sẽ làm nốt phần còn lại của mình. Một mình hắn sẽ xâm nhập vào Hurst, đánh bại Hắc Bộc Ngưu và bắt đội trưởng của họ đi. Gắt phết anh em ạ. Sau time skip, toàn bộ thành viên Hắc Bộc Ngưu đã sang Hurst. Họ ngày đêm luyện tập và đều đã rất mạnh. Bên cạnh đó, con át chủ bài Asta đang ngày đêm gáy khét lẹt ở Hurst. Những kỹ năng cao cấp liên tục được kích hoạt khiến Asta được đánh giá là một trong những pháp sư mạnh nhất cả series cho đến thời điểm này. Đếm xương xương thì cũng 55% sức mạnh hắc ám. Trong trận chiến sắp tới, đối diện với kẻ thù cực mạnh thì chắc chắn Asta và đồng đội buộc phải vượt qua giới hạn bản thân. Điều bắt buộc đó chính là não cơ phải kích hoạt được chiếc cánh thứ hai, đồng thời hoàn thiện trạng thái hắc hình. Nhưng chúng ta đã biết Asta đã kiểm soát được hắc hình từ rất lâu, nhưng kỹ năng đó vẫn chưa được bên nhà ta một lần nâng cấp. Dante chính là bài test tốt nhất cho Asta vào thời điểm này. Cùng với 3 thanh truy kịch kiếm dường như được tạo ra bởi chủng tộc người Lùn cổ đại, sẽ đóng vai trò vô cùng quan trọng trong quá trình hoàn thiện hình thức ấy. Việc Spy lâm le vào Yami phần nào thể hiện mưu đồ của chúng trong cuộc chiến lần này. Tại sao sau khi bắt được William, chúng lại muốn có được Yami? Lý do đầu tiên rất có thể là để chuẩn bị cho đại chiến với Liên minh loài người. Spy đang từng bước tiêu diệt những kẻ có thể làm tổn thương đến hắc ám. Đầu tiên là cây thế giới của William và tiếp theo là ám ma pháp của Yami. Lý do thứ hai đó là Spy đang thu thập những ma pháp cần thiết để mở con đường đến thế giới ác ma, nhằm mục đích mang chúng đến và càn quét thế giới loài người. Lý do thứ ba là Spy muốn chiếm đoạt những ma pháp mạnh mẽ nhất cho riêng họ. Có thể sẽ là cấy ghép theo một cách nào đó để chứng minh Spy sử dụng được những năng lực đánh cắp. Và trường hợp cuối cùng là tất cả những giả thuyết trên đều sẽ trở thành sự thật. Cuối chương 239 là hình ảnh của Dante đang ở bên trong Hurst. Hắn trông khá đáng sợ với khuôn mặt tươi tắn nhưng vô cùng nham hiểm. Trong màn thẩm du tinh thần, Dante có nhắc đến bản chất xấu xa của nhân loại. Đó cũng chính là lý do vì sao hắn muốn tiêu diệt toàn bộ loài người. Dante còn nói rằng thế giới này thật nhàm chán, mất ngủ vì không có đối thủ nên có lẽ hắn đang muốn mang ác ma đến thế giới loài người để ngày ngày ngắm chúng tàn sát nhau cho vui mắt chăng. Vừa rồi là những phân tích đánh giá của Anime Wiki về chương 239 Black Clover. Hãy nêu ra ý kiến của riêng mình ở phần bình luận. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye!